Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Mai Vân Trang và hôm nay không phải là một tập tiếp theo về FaceTime. Đây là lần đầu tiên mình review sản phẩm. Lần này mình sẽ review một loạt các sản phẩm đến từ The Ordinary. The Ordinary có rất là nhiều dòng sản phẩm nên mình sẽ sắp xếp cho dễ hiểu hơn là theo thứ tự của website, nên là mọi người có thể mở ra để có thể follow dễ hơn. Tiếp theo là vitamin C. Mình thực sự rất là hứng thú khi mà nói về vitamin C, tại vì mình nghĩ ai cũng cần vitamin C trong chương trình skincare cả. Và hơn cả là 8 sản phẩm vitamin C của The Ordinary giá rất là phải chăng, và nó tổng cả cái 8 đấy nó không bằng một cái Seaforma của Drunk Elephant mình dùng. Thế nên là trời ơi, mình rất là muốn thử xem nó có hiệu quả hay không. Thứ hai là vitamin C luôn là một thứ rất là đắt đỏ trong skincare, tại vì nó điều chế cũng khó mà nó bảo quản cũng khó luôn, nó rất là khó tính, khó chiều. Để mình nói nôm na dễ hiểu hơn là tại sao vitamin C lại đắt thế nhá. Vitamin C mình cứ coi như là một cái viên C nén đi, và các brand sẽ cố gắng nghiền nó ra bé nhất có thể để làm thế nào để cho nó đi được vào sâu vào trong da. Có một cái điều là vitamin C tan ở trong nước, nhưng khi mà đã vào trong nước rồi thì nó rất là dễ oxy hóa. Ví dụ như mình không muốn có một lọ vitamin C 2 triệu, serum 2 triệu mà lại hết hạn sử dụng trong vòng 2 tháng đúng không? Thế nên là khi mà bảo quản nó rất là khó, tại vì muốn cho nó tan, muốn cho nó dễ vào hơn thì lại phải có nước. Mà nếu mà có nước thì nó sẽ oxy hóa nhanh. Do vậy mọi người luôn tìm ra những cái dẫn xuất khác nhau để có thể có nhiều những cái công thức khác nhau khiến cho vitamin C hoạt động tốt hơn và bảo quản tốt hơn trên da. 3 sản phẩm C mà mình đã mua là Ascorbyl Tetrasulfomatate Solution 20% in Vitamin F, Vitamin C Suspension 30% in Silicone, Vitamin C Suspension 23% với Hyaluronic 2%. Đầu tiên là dẫn xuất vitamin C 23% với 2% là hyaluronic acid. Thì khi mà mình mua mình đã rất là kỳ vọng vì rất nhiều người đã sử dụng vào cái thời gian đó. Nó là best seller và ai cũng kiểu ôi cái này thật là tuyệt vời và thật là rẻ. Nhưng mà mình sử dụng lần thứ hai là mình không sử dụng nữa. Vì thứ nhất, cái phát sinh này nó là LAA, là L-ascorbic acid, là một cái phát sinh mạnh nhất của vitamin C bây giờ. Nó khá là tan trong nước, nhưng mà trong cái công thức này thì nó không sử dụng nước. Do vậy là cái bột C ấy, nó vẫn rất là cợn. Khi mà sử dụng lên ấy, nó không tan được và nó rất là cợn. Mình cảm giác như mình đang kiểu tẩy da chết vật lý ở trên mặt luôn á. Và tiếp theo là nó rất là khiến da mình kích ứng. Da mình khá là mỏng á, nên là khi mà sử dụng da mình bị rát. Nhưng mà cái rát này nó không hết, và cái rát này nó rất là lợn cợn và nói chung nó rất khó chịu ở trên mặt. Hyaluronic cũng không có một cái tác dụng gì cả, nên là thôi mình nghĩ là no, it's a no for me. Sau khi mình sử dụng cái đấy thì người ta đã phát triển thêm một cái là vitamin C Suspension dẫn xuất 30%. Ở trong silicone thì người ta không dùng cái công thức trước nữa mà người ta dùng hẳn 30%, cũng là LAA, cũng là cái phát sinh mạnh nhất. Nhưng trong cái sản phẩm này thì người ta dùng silicone làm nền. Nếu mà ai đã quen sử dụng những cái primer của silicone ấy, thì mọi người sẽ hiểu cái cảm giác là khi silicone ở trên mặt nó mềm, nó khá là mềm, nhưng nó rất là nhớp và dính, nghĩa là cái cảm giác nó sẽ là khá là creamy, nó như kiểu một loại kem ấy, và nó không dễ chịu ở trên da một tí nào. Tuy nhiên nó vẫn lợn cợn, nó lợn cợn ít hơn 23% kia, nhưng mà nó vẫn là có lợn cợn nhất, nhưng mà mình cảm giác là chấp nhận được. Do vậy giữa hai sản phẩm thì chắc chắn là mình sẽ chọn cái suspension 30% ở silicone. Và cái sản phẩm này mình không nghĩ là dành cho da nhạy cảm, da có mụn, da đang bị tổn thương, chỉ dành cho những người mà da khá là khỏe, có vết thâm và muốn được cải thiện bề màu da các thứ thì cái này sẽ phù hợp hơn, nó khá là mạnh á. Tiếp theo là cái sản phẩm mình đã thấy hứng thú nhất khi mua, đấy là Ascorbyl Tetrasulfomatate Solution 20% in Vitamin S. Thì sản phẩm này nó không phải là cái dẫn xuất quá là phổ biến như là LAA hay là SAP mà mọi người vẫn thường nhìn thấy ở trong các vitamin C, mà cái dẫn xuất này người ta bảo là một phát hiện mới. Trong sản phẩm này thì không chứa silicone, không chứa cồn, không chứa nước. Có vitamin S là một fatty acid, là một chất béo có lợi trong da. Vì cái form vitamin C này nó tan được ở trong dầu nên hoàn toàn nó bỏ qua được cái nhược điểm là cặn lợn cợn kinh khủng ở trong các vitamin C khác. Tuy nhiên nó lại có phát sinh một cái vấn đề khác là trong sản phẩm này có khá là nhiều dầu, và cái chất làm mềm lớn nhất đầu tiên mọi người sẽ nhìn thấy là coconut alkane. Thì cái chất này là một chất gây tranh cãi, nói chung là như kiểu dầu dừa ấy. Có người thì bảo là nó tắc lỗ chân lông và có những người bảo là nó diệt mụn, nhưng mà mình thì thấy tất cả những cái sản phẩm, những cái thành phần mà gây tranh cãi thì đều nên được cân nhắc. Ví dụ như những ai mà đang bị mụn này, da nhạy cảm, da dễ nổi mụn, da kích ứng các thứ thì mình nên rất là cân nhắc khi sử dụng sản phẩm này. Mình không có vấn đề gì với sử dụng dầu cả, nhưng mà trong cái sản phẩm này mình có cảm giác thường ấy, những cái sản phẩm serum ấy thì mình sẽ dùng lên tay này, xong mình sẽ xoa đều nó và áp lên mặt. Thì thường nó sẽ là như thế này, và áp lên mặt đúng không?
Đây, nhưng mà thực ra thì khi mà mình xoa lên tay ấy, nó dính hết cả vào tay và nó không vào mặt. Mình cũng không hiểu là tại vì sao nữa. Cái spreadability của nó có vấn đề, và nếu mà mình mà để chảy nó, để kiểu cho thẳng vào da và để chảy nó ra thì nó cũng chảy khắp nơi, nó rất là khó để có thể gọi là hấp thụ vào da như mọi người nghĩ, nghĩa là nó sẽ luôn nhờn dính có một cái lớp màng ở trên da. Cái điều này rất là khó chịu. Hai sản phẩm này mình thấy khá là ok, là dẫn chất vitamin C trong vitamin F và LA 30%. Khi mình có mụn thâm thì mình đã sử dụng hai sản phẩm này và phải nói là cả hai sản phẩm đều có hiệu quả khá là rõ rệt khi mà sử dụng chỉ cần vài lần thôi á. Nhất là khi mà bị thâm thì sẽ thấy sáng da, đều màu da, thâm mờ rất là nhanh. Nhưng mà với mỗi một sản phẩm nó đều có một cái ưu và nhược điểm khác nhau, nên là mọi người cảm thấy chấp nhận được cái gì thì hãng dùng cái đấy. Tiếp theo là Direct Acids, và mình đã sử dụng 5 sản phẩm acids của The Ordinary, một glycolic acid này, 2 lactic acid, một salicylic acid và một peeling solution. Đầu tiên là glycolic acid 7% toning solution. Thì như mình đã từng nói, glycolic acid là có phân tử nhỏ nhất trong AHA. Mình nghĩ đây là sản phẩm đáng đồng tiền bát gạo, đáng mua nhất của cả The Ordinary. Tại vì cái toning solution này, thứ nhất là nó có tận 270ml và chỉ có 8,7 ơ. Thực ra so với Việt Nam mình cũng không biết là cái giá nó sẽ lên đến như thế nào. Nó có 7% glycolic acid, không quá nhiều nhưng đủ, có hiệu quả. Và nó có rất nhiều antioxidants, nó có amino acid, nha đam, nhân sâm, và cái đặc biệt nhất là Tasmanian pepperberry, là một cái dẫn xuất từ berry khiến cho da mình dịu nhẹ đi, giảm cái cảm giác kích ứng khi sử dụng axit. Do vậy khi sử dụng axit, nhất là glycolic acid toner, thì nó không bị quá là kích ứng và rát như là trong toner của Pixi. Da mình khá là dễ mẩn, dễ đỏ và dễ kích ứng khi sử dụng glycolic acid. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại thì mình thấy đây là một cái sản phẩm cực kỳ tuyệt vời, nhất là với acid gọi là lip on ấy, thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn khi mà mình sử dụng một cái treatment acid riêng. Nên là nếu mà ai chưa từng sử dụng acid thì có thể sử dụng glycolic acid toner này, hoặc là lactic acid 5% mình sẽ nói tiếp theo. Tiếp theo là hai sản phẩm lactic acid 10% và 5% với hyaluronic acid. Thì đầu tiên mình đã mua 10% vì mình nghĩ là da mình khá là quen với cả acid toner rồi là acid nói chung rồi, nên là mình sẽ cứ sử dụng 10% xem nó có tác dụng gì không. Tuy nhiên khi mà mình sử dụng 10% mình chả thấy có tác dụng gì cả, nên là mình đã mua thêm một lọ 5% nữa để thử. Thì mình lại thấy cái phản ứng của da mình với cái 5% tốt hơn rất là nhiều. Mình không biết là tại sao nữa, nhưng mà không phải cứ nhiều concentration, nhiều phần trăm là tốt đâu. Thứ nhất là lactic acid nó có một cái lọ, nó có cái chất màu hồng rất là xinh. Trời ơi, cái màu hồng này xinh ghê luôn á. Nó thơm nhẹ nữa, mùi rất là thơm. Da mình luôn sử dụng lactic acid nhiều hơn, thực ra là duy nhất luôn á. Tại vì lactic acid cũng là một thành phần trong da mình rồi, nên mình nghĩ là cái gì thân quen thì nó cũng đỡ kích ứng hơn. Nó kiểu, nó không phải trước lạ sau thân nữa mà nó kiểu thân luôn ngay từ đầu rồi. Lactic acid thực ra là chiết xuất từ sữa, thế nên mình cũng nghĩ là nó sẽ nhẹ nhàng hơn trên da nữa, nhẹ nhàng hơn so với glycolic acid. Tuy nhiên giữa cái gọi là hiệu quả giữa hai cái sản phẩm lactic acid 5% và glycolic 7% kia thì mình thấy khá là tương đương nhau. Nên là mọi người sử dụng chọn một trong hai thôi, không cần phải cả hai đâu. Khi mà mình sử dụng cái này chỉ cần sau ngày đầu tiên thôi là mình đã thấy nó khá là giống good jeans. Trời ơi, mà với cái giá này quá là tuyệt vời luôn á. Sau buổi tối này mình sẽ để lip on này, sau sáng hôm sau mình sẽ rửa mặt bằng nước ấm để những cái liên kết của các tế bào chết nó tan ra, nó tách ra thì da mặt mình nó sẽ rất là glow. Thực sự là nó rất là căng, nó rất là mịn. Hyaluronic acid cũng như lactic acid đều là chất giữ ẩm. Trước khi sử dụng lactic acid hoặc là sau khi sử dụng mình đều sử dụng những cái sản phẩm cấp ẩm. Do vậy da mình rất là căng, cực kỳ căng luôn, nên là mình cảm thấy là khi mà sử dụng acid ấy mà nó không châm chích, nó không kinh khủng, nó không rát, không đỏ ngứa mà nó lại rất là dịu nhẹ thì chỉ có lactic acid cái này thôi. Mình nghĩ là mình sẽ luôn mua cái này nữa. Rất là tốt, rất là tuyệt vời. Tiếp theo là salicylic acid 2% solution là BHA 2%. Như mình đã từng nói là 2% là đã đủ hiệu quả rồi. Đặc biệt mình thấy cái sản phẩm này rất là phù hợp với những người mà có vùng da không cần sử dụng quá nhiều BHA như mình. Cái sản phẩm này nó chỉ có 15ml hoặc là 30ml tùy vào cái mục đích sử dụng của mọi người. Ví dụ như mình mua một loại Paula's Choice thì mình sử dụng không nhiều lắm và rất là phí, tại vì nó sẽ hết đát rồi là nó sẽ hết hạn. Với mình thì mình chỉ sử dụng spot treatment, nghĩa là những khi nào mà mình có mụn thì mình khiến cho nó khô nhanh hơn, mình cho nó kiểu lên nhân nhanh hơn, hoặc là vùng mũi để cho kiểu hết mụn đầu đen. Đó thì đấy là hai cái thời gian mà mình sử dụng salicylic acid thì mình thấy nó rất hiệu quả. Tuy nhiên là những ai sử dụng salicylic acid vẫn như bình thường thì hãy cấp ẩm nhiều hơn, tại vì những cái vùng đấy đặc biệt là rất là dễ khô, mà khi dễ khô thì nó sẽ dễ mụn hơn nữa, nên là mọi người khá là cẩn trọng trong việc đó. Và cuối cùng là AHA 30% và BHA 2% peeling solution. Với những cái dòng peeling thì mình khá là ít sử dụng. Mình có nhưng mà ít sử dụng, tại vì công việc của mình là lúc nào cũng ở ngoài trời. Khi mà mình sử dụng peeling solution hoặc chemical peel thì da mình sẽ cần có một thời gian ít nhất là 1 tuần nên ở nhà, nên kiểu ở trong nắng và đi ngừng ra khỏi nắng ấy, không đi ra ngoài đường ấy, như là ở nhà
tắt đèn cũng được ấy. Da mình ngay sau khi peel rất là yếu vô cùng tận. Thế nên là với những ai mà sử dụng peeling solution mà cứ đi ra ngoài nắng phăng phăng ấy là cực kỳ hại luôn, tại vì da mình nhạy cảm hơn so với ánh nắng á, và nó bắt nắng nhanh này nó sẽ có hại nhiều hơn là có lợi. Nó khá là kích ứng lúc đầu, nhưng mà mình nghĩ là sản phẩm nào nó cũng thế thôi, tại vì peeling solution mình sẽ luôn cảm thấy gian rát, ngứa đỏ đỏ. Cái sản phẩm này nó có rất là nhiều antioxidant nữa. Thời gian mình ở Phần Lan mình mới chỉ sử dụng một lần. Khi mà về Việt Nam thì mình cái peeling solution này mình thấy khá là mạnh so với cái UV index ở Việt Nam, nên là mình đã không sử dụng nữa. Còn cái sản phẩm chemical peel mình về Việt Nam sử dụng là Renew Peel Mask của Renoface. Thì cái sản phẩm này nó vừa có vitamin C, nó vừa có lactic acid, nó vừa có 7% glycolic acid. Và nói chung nó là một cái phức hợp của rất nhiều thứ tuyệt vời antioxidant ở trong một cái sản phẩm này. Do vậy mình không cảm giác nó quá bị kích ứng như là của The Ordinary. Từ lúc về đến giờ mình chỉ sử dụng cái này thôi. Mọi người nhớ nhá, khi mà sử dụng peel liều cao như thế thì một tuần mình chỉ sử dụng một lần thôi, và mình sẽ không cần sử dụng lactic acid 7% hay những cái nhỏ nhỏ cái nữa. Mình chỉ sử dụng một là acid toner, hoặc là acid treatment, hoặc là chemical peel. Ai mà lão hóa thì mình sẽ khuyên sử dụng chemical peel hơn. Tiếp theo là antioxidant thì mình có mua một sản phẩm là resveratrol 3% và ferulic acid 3%. Thì đây là hai cái chất chống oxy hóa rất là mạnh. Nếu mà mọi người để ý thì nó sẽ gặp rất là nhiều ở trong các sản phẩm skincare. Thường thì nó sẽ từ 0,5 cho tới 1% hoặc là rất là ít. Các sản phẩm chống oxy hóa thì cũng giống như là vitamin C, khi mà mix với nước hoặc là trong cái công thức của nó mà có nước á, thì nó sẽ không ổn định. Thì trong cái sản phẩm này không có nước này, không cồn này, không dầu và không silicone. Nói chung là bảng thành phần nó khá là đẹp. Sản phẩm này thì khi mình dùng mình không thấy có một sự khác biệt nào rõ rệt. Tuy nhiên khi mà mình mua cái sản phẩm này thì mình muốn mix nó với các sản phẩm vitamin C khác của mình để cho tăng cái khả năng chống oxy hóa nhiều hơn. Cũng như vitamin C, mình nghĩ là ai cũng cần một sản phẩm chống oxy hóa thôi. Và đây là một sản phẩm chống oxy hóa rất xinh, rất mạnh, giá rất là bình dân và hợp túi tiền. Còn một cái vấn đề nữa là về hạn sử dụng. Vì nó là chất chống oxy hóa nên là cái khả năng oxy hóa của nó lại nhanh hơn các sản phẩm khác. Những sản phẩm bình thường của The Ordinary là sẽ sử dụng 12 tháng kể từ ngày mở nắp, từ ngày mở cái seal á. Còn riêng cái sản phẩm antioxidant thì là chỉ có 6 tháng kể từ ngày mở thôi, nên mọi người có dùng thì hãy dùng cho hết. Tiếp theo là hydration and oil. Vì mình là da khô nên mình đặc biệt chú tâm vào cái vấn đề này. Đầu tiên là hydration thì có hyaluronic acid 2% và B5. Hyaluronic acid và B5 khi mà kết hợp lại với nhau, nó là một cái combo thật là tuyệt vời. Nó giống như kiểu thuận vợ thuận chồng tát biển Đông cũng cạn ấy. Nó sẽ củng cố và bảo vệ cái lớp màng bảo vệ của da. Nói chung là rất là tuyệt vời. Hyaluronic acid thì không giống như mọi người vẫn tin là nó cấp ẩm, nó không cấp được cái gì cả, nó chỉ giữ ẩm thôi. Ví dụ như là khi mà mình sử dụng rất là nhiều nước, mình sử dụng lotion mask chẳng hạn, rồi sau đấy mình sử dụng hyaluronic acid thì nó sẽ giữ ẩm ở đấy. Hyaluronic acid khá là bị lệ thuộc vào môi trường. Ví dụ như khi mình ở Phần Lan mình không thể sử dụng hyaluronic acid được, tại vì cái độ ẩm trong không khí là 0% á. Còn khi mà ở Việt Nam thì đây là một cái khí hậu nhiệt đới thật là tuyệt vời, độ ẩm khắp mọi nơi và nó sẽ kéo vào da. Mình đã kỳ vọng rất là nhiều. Khi mà ở Phần Lan mình sử dụng mình đã không thích rồi, nhưng mà về Việt Nam mình sử dụng lại một lần nữa thì mình cũng càng không thích luôn. Hyaluronic acid và B5 đúng theo lý thuyết là rất là tuyệt vời, nhưng khi mà sử dụng vào da không phải sản phẩm nào nó cũng sẽ thấm. Thường những cái sản phẩm có hyaluronic acid ý, thì nó sẽ khá là đặc sệt, nó kiểu sệt đây mọi người thấy không? Đó, nó sệt như kiểu cái nhớt có đốc sen ấy, hoặc là kiểu nha đam á. Cái lý do nó sệt là vì cái phân tử nó khá là lớn. Tuy nhiên là nó càng to như thế thì càng khó mà đi xuống các cái lớp tầng da sâu, tầng da dưới. Lý do mình cực kỳ không sử dụng được cái sản phẩm này là vì khi mình cho ra tay mà mình xoa vào, mình lỡ xoa thôi ấy, thì nó sẽ tạo bọt. Và khi mà mình cho lên da thì nó sẽ luôn có một cái màng ở trên lớp da của mình và nó không thể thấm vào được, nghĩa là nó cứ stay, nó cứ ở trên da ấy. Nên là mình không hiểu cái việc mà sử dụng một sản phẩm mà nó không thể thấm được vào da thì sử dụng làm cái gì. Công ty mẹ DCM thì có 3 brand skincare nữa, từ đắt đến rẻ như là The Ordinary này, Calamine và Niot. Nếu mọi người muốn sử dụng hyaluronic acid mà đạt được hiệu quả tối đa thì hãy đầu tư vào Calamine Low Molecule hoặc là Niot High Molecule để mình sẽ cho mọi người xem tại sao nó lại khác nhau nhé. Một cái rất là đặc và một cái rất là lỏng. Khi mà nó lỏng thì nó sẽ thấm vào da tốt hơn rất là nhiều, nó sẽ dạng như là nước ấy. Với sản phẩm hyaluronic acid thì mình nghĩ đây thực sự rất là đáng đầu tư. Tuy nhiên là đúng là cái giá thành nó gấp hơn rất là nhiều lần như thế, nhưng mà với những cái phân tử quá nhỏ, khi mà người ta mất rất nhiều công sức và nghiên cứu để có thể gọi là cắt cái hạt hyaluronic acid bé đến như thế để có thể đi tận sâu vào các tầng hạ bì trung bì, thì mình nghĩ đây thực sự đáng đồng tiền bác ạ. Tiếp theo là một sản phẩm mình thích vô cùng là Natural Moisturizing Factors với hyaluronic acid. Đây là sản phẩm theo mình thấy là sản phẩm dưỡng ẩm rất tiêu chuẩn và mẫu mực. Tuyệt vời. Đây là một sản phẩm với giá thành rất rẻ, với dung tích rất là nhiều, với một bảng thành phần rất là đẹp, nên là nếu mà ai đang cân nhắc thì hãy sử dụng cái này.
Mình đã mua 4 cái tuyết này, 2 tuyết 30ml và 2 tuyết 100ml vì nó quá là rẻ với cái thành phần của nó. Nói về bảng thành phần thì trong em này có các ceramides, có ure, có amino acid, có fatty acids và hyaluronic acid. Nói chung là những cái thứ mà đã có sẵn trong cấu tạo của da mình rồi. Sản phẩm này có 3 công dụng chính mà mình nghĩ làn da nào cũng cần. Đấy chính là phục hồi màng bảo vệ của da, cấp ẩm, giữ ẩm, khóa ẩm cho da và cân bằng lại dầu và nước cho da. Do đó nó rất phù hợp với những bạn nào mà da khô bị thiếu nước, kiểu dehydrated skin ấy. Sản phẩm này thì khá là đặc nên mình chỉ cần một hạt đỗ trên tay rồi là mình xoa ra cho nó nóng rồi ấn vào da là được. Một cái lọ này thì dùng tè le tè lưa chắc nửa năm không hết. Có một điều kỳ lạ là trên web nó bảo đây là cái công thức non greasy, nghĩa là không nhờn dính ấy. Nhưng mà tuy nhiên khi mà mình dùng mình vẫn thấy nó khá là nhờn, nó cũng khá nhờn, nhưng mà mình nghĩ là không là vấn đề so với tất cả những cái gì nó mang đến. Tiếp theo là 4 loại dầu dưỡng đến từ The Ordinary là Squalane, Rose Hip Seed Oil, Moroccan Argan Oil và Marula Oil. Thì trong 4 cái sản phẩm này, Squalane là mình không dùng luôn, Argan Oil mình không sử dụng được, khi ở Morocco nên mình cũng không sử dụng nữa. Nên là mình đã mua 2 cái là Rose Hip Seed Oil và Virgin Marula Oil. Trong 2 sản phẩm dầu này thì mình đặc biệt thích Marula Oil hơn, vì mình cảm giác là Rose Hip Seed Oil sẽ phù hợp với những người da dầu hơn á. Thứ nhất là vì nó khá là nặng, mình cảm giác nó khá là dày và khá là khó thấm ở trên da. Và cái thứ hai, mùi nó rất kinh khủng. Nếu mà ai sử dụng cái này sẽ để ý. Mình nghĩ là tất cả các loại Rose Hip Seed nó đều mùi như thế thôi, nhưng mà cái mùi này đặc biệt kinh khủng, mình không sử dụng được. Nên là Marula Oil mình thấy nó nhẹ nhàng hơn. Những cái ngày mà mình cảm giác da mình cần một cái sự gọi là ẩm hơn, xịn hơn, dày hơn một chút xíu thì mình sẽ mix một giọt này với cả moisturizer và mình sẽ cảm giác nó nhẹ nhàng hơn. Thường thì tại vì mình rất là thích cái sản phẩm này rồi nên mình rất là ít khi sử dụng oil. Một lưu ý rất là quan trọng là không sử dụng oil khi mà làn da bị hở, ví dụ như kiểu vừa nặn mụn nữa các thứ, hoặc là da bị rách ấy, là không sử dụng luôn ha. Trong phần này thì còn có 2 loại primer nữa nhưng mà mình không mua, tại vì mình luôn nghĩ là một cái brand mà chuyên làm về skincare thì hãy chỉ tập trung vào skincare thôi. Một nghề chính còn hơn 9 nghề nên là mình đã không sử dụng bất cứ sản phẩm makeup nào cả. Và cuối cùng là More Moleculars. Phần cuối cùng hầu hết là các serum. Thì mình đã sử dụng 3 serum là Niacinamide, The Buffet và Decaffeine Solution. Đầu tiên là Niacinamide 10% và Zinc 1%, thì tức là nó là vitamin B3 và kẽm dạng muối PCA. Mình rất là thích Niacinamide, mình có đang sử dụng Paula's Choice Booster Niacinamide 10%, cũng 10% luôn á. Nhưng mà cái giá thì trời ơi, The Ordinary win. Sản phẩm này thì cực kỳ tuyệt vời với cái giá thành của nó vừa chống lão hóa, vừa kiểm soát mụn và vừa kiểm soát lỗ chân lông nữa. Tuy nhiên thì có một cái điều mình nhận thấy khi mình dùng ấy thì da mình có khô hơn, da mình đã khô rồi mà nó còn khô hơn nữa. Thế nên là sau khi mà mình cảm thấy mình cải thiện cái vết thâm rồi và mụn nó cũng không lên nữa thì mình đã ngừng sử dụng sản phẩm này, tại vì nó khá là khô nhưng mà phải chấp nhận thôi ấy. Tiếp theo là một sản phẩm serum lão hóa, mọi người săn đón nó và là best seller luôn á, và nó cũng là cái dòng đắt nhất thời điểm đó khi mà mình mua. The Buffet thì đúng theo cái tên của nó là khi mình không biết sử dụng cái gì thì nó sẽ cho mình rất là nhiều option, rất là nhiều món để mình có thể chọn. Thì The Buffet có các peptides, có các amino acid, có các thành phần lên men rất đắt tiền và có các chất giữ ẩm. Trong The Buffet có chứa 25% là peptides. Thì peptides là mình sẽ nói qua ha. The peptides là một chuỗi các amino acid đóng vai trò là chất xúc tác khiến cho da mình hoạt động hiệu quả hơn, đặc biệt là khi về giá. Ví dụ như khi da chúng mình bị tổn thương thì nó sẽ thúc đẩy sản sinh những cái mô liên kết giúp da lành vết thương nhanh hơn, hay là nó sẽ chống trắng da này, nó sẽ tăng sinh collagen và elastin giúp da mình đàn hồi tốt hơn, nó sẽ chống lõm và chống sẹo, ức chế thâm nám, nói chung tất cả những cái vấn đề mà da lão hóa gặp phải ạ. Sản phẩm này đắt hơn những cái sản phẩm cùng dòng cũng dễ hiểu thôi, tại vì đây là một sản phẩm chống lão hóa mà các serum chống lão hóa thì không bao giờ rẻ cả. Cái ước mơ mà cải tử hoàn sinh ấy luôn là một cái ước mơ viển vông của con người. Thì trong cái sản phẩm này lúc mà mình mua mình đã kỳ vọng rất là nhiều với tất cả những cái chống oxy hóa rồi lão hóa như thế thì nó sẽ hoạt động như thế nào. Tuy nhiên mình vô cùng thất vọng. Mình thất vọng vô cùng. Nó như tất cả các loại serum khác, nó khá là dày, tuy nhiên nó không thấm vào da được và nó cứ tạo thành một cái màng ở trên mặt mình rất là khó chịu. Do đó là mình nghĩ là do da mình có vấn đề, tại vì dù sao da mình cũng khá là trẻ, có kết quả lão hóa thì cũng không thể nhìn thấy luôn được. Mình đã đưa cho mẹ mình dùng, tuy nhiên mẹ mình cũng có kết quả tương tự và mẹ mình không thích dùng một tí nào cả. Vì đây là một sản phẩm đáng thất vọng tiếp theo nên bây giờ mình sẽ giới thiệu những sản phẩm có bảng thành phần tiêu chuẩn chống lão hóa và có hiệu quả tốt hơn. Đầu tiên là The Buffet đã tiến hóa lên mới. Có một sản phẩm là The Buffet cộng với Cooper Peptides 1%. Do Cooper Peptides mình sẽ thấy khá là thường xuyên, khá là nhiều ở trong các sản phẩm Drunk Elephant rất là đắt tiền. Cooper Peptides luôn là một cái thành phần cực kỳ đắt tiền. Khi mà cái lọ serum ấy mà nó có Cooper ấy thì nó sẽ có ánh xanh rất là xinh, trời ơi mình luôn thích màu xanh. The Buffet có Cooper thì nó đắt gấp đôi The Buffet bây giờ, nhưng mà mình nghĩ hoàn toàn đáng tiền so với thành phần thêm là Cooper Peptides. Tuy nhiên mình chưa sử dụng được tại vì mình mới order và nó đang trên đường về. Nếu mà về mình thấy sử dụng ok thì mình sẽ review cho mọi người thêm sau ha. Có một cái sản phẩm khác mình dùng từ bên phần và hình như Việt Nam cũng có phân phối rồi và chính hãng, chưa bị fake đâu. Đây là Native Serum của Renoface. Thì cái sản phẩm này nó có peptides tương tự
như từ buffet nhưng có nhiều antioxidants hơn, và nó có, đây là peptide detox, nó sẽ giúp cho da mình tái sinh nhanh hơn ấy, nghĩa là đặc biệt phù hợp với những làn da lão hóa. Mình nghĩ là cái này nó sẽ đắt tiền hơn, tuy nhiên nó đáng hơn rất là nhiều và mình đã sử dụng rồi, nó rất là hiệu quả. Có một cái vấn đề với Renoface, mình nghĩ đây là vấn đề vì nó không public ingredient list là bảng thành phần, nên là mình đã phải rất nài nỉ, mình đã phải mail để mình hỏi cái ingredient list. Và tất cả những cái sản phẩm Renoface đều có những cái sản phẩm rất là tiêu chuẩn, rất là đắt tiền và mình nghĩ rất đáng đồng tiền bác ạ. Chưa kể trông nó còn rất sang trọng nữa. Cái packaging nó cũng rất là tiêu chuẩn đấy, nó airtight, nó không khí không vào, không bị oxy hóa, nó rất là nặng tay. Đặc biệt là nếu những ai mà tặng mẹ như mình thì nó sẽ phù hợp hơn rất là nhiều hơn là một cái lọ minimal như thế này. Nói chung là mình luôn thích những cái thứ. Và sản phẩm gây thất vọng cuối cùng là Caffeine Solution 5% EGCG. Sản phẩm này hãng nói là một loại serum mắt giúp giảm bọng mắt và giảm quầng thâm mắt. Tuy nhiên là mình cũng biết luôn là sẽ không có cái gì có thể giảm được quầng thâm mắt của các bạn đâu, nên là mình chỉ có xem là nó có giảm được bọng mắt không. Thực ra mắt mình thì không nhiều bọng mắt lắm, nhưng mà những cái ngày mà ví dụ như kiểu xem phim Hàn Quốc mà khóc mà mắt sưng ấy thì có thể thử xem nó có hoạt động không. Tuy nhiên là thế này, khi mà mình sử dụng sản phẩm này thì mình thấy bọng mắt của mình khi mà khóc nó giảm không đáng kể một tí nào, và khiến cho da mắt mình rất là khô. Như là bình thường mà mình không thấy nếp nhăn ấy, nhưng mà tự dưng khi mà nó khô thì nó nhăn nhiều hơn nên mình hoảng dã man, nên mình ngừng sử dụng ngay lập tức. Đây lại là một serum chống lão hóa nữa, thì trong này có EGCG. Mọi người sẽ thường thấy nó ở trà xanh, mọi người mà thấy kiểu quảng cáo trà xanh ấy, kiểu trà xanh không độ chứa EGCG kiểu như thế. Thì sẽ giúp đại khái là mờ nếp nhăn này, rồi là giảm các tác động từ tia UV, rồi với caffeine thì nó sẽ giảm bọng mắt. Nhưng mà tuy nhiên nó có một cái cần nhất là cái da mắt mình nó rất là khô, nó sẽ luôn cần độ ẩm và cần nhiều ẩm hơn những cái vùng da bên cạnh để khiến cho những cái nếp nhăn ấy, nó căng lên và nó không hình thành nếp nhăn. Cái này làm ngược lại, nó khiến da mình khô đi, khiến cho hình thành nếp nhăn nhanh hơn. Nên mình thực sự nghĩ là this is a no for me. Đó, hết rồi các bạn à. Ôi trời ơi, mệt quá. Mình sử dụng rất là nhiều sản phẩm như thế, nhưng mà mình muốn nhấn mạnh một điều là không cần phải sử dụng hết tất cả các sản phẩm này. Mình chỉ cần sử dụng 3 sản phẩm cốt yếu thôi. Cái gì mà mình cần thì mình sẽ dùng thôi. Những cái sản phẩm mình khá là ưa thích của The Ordinary là vitamin C, LAA 30% ở silicon, dẫn xuất vitamin 20% ở vitamin F. Tuy nhiên hai cái sản phẩm này mình kiểu love hate, mình cũng khá là đang cân nhắc nữa. Do vậy mình sẽ dùng vitamin C Pharma của Drunk Elephant vì không có cái gì có thể thay thế nó được cả. Về Deric acid, chắc chắn mình sẽ sử dụng và mua lại lactic acid 5% khi mà dùng hết. Salicylic acid solution có thể, tại vì stock cũng không có vấn đề gì cả. Antioxidant mình sẽ tiếp tục mua resveratrol 3%, ferulic acid 3% vì đây là hai chất chống oxy hóa rất là mạnh. Vào hydration and oil, mình sẽ chắc chắn là sẽ trung thành với Natural Moisturizing Factor. Đây là một loại kem dưỡng drugstore khi mà ai không biết sử dụng cái gì, đặc biệt là những người có làn da có vấn đề, thì đây là một loại dưỡng ẩm thực sự là mình rất là thích, mình không có từ gì để nói cả. Và nếu ai muốn sử dụng oil nhiều hơn thì có thể sử dụng marula oil, thì thực ra marula oil luôn đắt tiền. Mình sử dụng marula oil của Drunk Elephant và it's a perfect dupe. Trong More Molecules của serum thì mình sẽ vẫn đang đợi chờ tới buffet cộng với Cooper Peptides 1% xanh nước biển xinh xinh xem nó có tác dụng hơn gì nhiều không. Chắc chắn sẽ mua lại niacinamide vì nó thực sự rất là đáng đồng tiền bác gạo. Nói chung là The Ordinary đã đáp ứng được rất nhiều tiêu chí của mình, ví dụ như là không thử nghiệm trên động vật này, không chứa các thành phần như là oxybenzone này, paraben, mineral oil, những cái thành phần gây tắc lỗ chân lông hay là kích ứng da. Và đặc biệt là nó ngon bổ rẻ nên là nó phù hợp với mọi người, đặc biệt là phù hợp với ai có xu hướng là skincare tối giản minimal. Chúng mình không cần tất cả, chúng mình chỉ cần vài ba sản phẩm thôi là đã tự xây dựng được một cái chương trình skincare của mình rồi. Vì đây là lần đầu tiên mình review nên mình muốn bộc bạch một chút là những cái review này, những cái quan điểm này hoàn toàn là trải nghiệm cá nhân cũng như là những cái quan điểm chủ quan của mình. Hy vọng video này đã hữu ích và giúp mọi người tham khảo thêm một cái ý kiến khác của The Ordinary. Chúc mọi người thật xinh xắn và hẹn mọi người lần sau.